Cập nhật tình hình xung đột ở Ukraine. Anh nói quân đội Ukraine rất có thể đã rút khỏi Soledar. Phe ly khai tố gần 30 quả đạn pháo tiêu chuẩn NATO đã dội xuống Donetsk. Giữa lúc chiến trận cam go, tướng hàng đầu Ukraine hội đàm với người đồng cấp Mỹ nêu nhu cầu cấp thiết của quân đội. Trong khi đó, Anh khẳng định NATO tăng cường cấp vũ khí, quyết tâm thấy Ukraine chiến thắng. Khi dòng chảy vũ khí ồ ạt đổ về Ukraine, Nga gấp rút vạch những thay đổi lớn trong quân đội. Đó là gì? Đáng chú ý, truyền hình Belarus tố Ukraine dùng đại sứ quán tuyển mộ lính đánh thuê, Kiev nói gì? Ở diễn biến khác, ông Putin bất ngờ nêu khả năng Nga hạn chế xuất khẩu một số mặt hàng, liệu có nước cờ gì mới hay không? Trong khi đó, Trung Quốc kêu gọi thế giới từ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh. Một số tin tức khác, đình công sắp nổ ra trên toàn nước Pháp, Bộ trưởng Giao thông Vận tải lên tiếng trấn an. Microsoft có kế hoạch cắt giảm hàng ngàn việc làm, tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin tiếp tục là cập nhật liên quan đến cuộc xung đột nảy lửa ở Đông Âu. Thưa quý vị, theo báo cáo của Bộ Quốc phòng Anh, rất có khả năng quân đội Ukraine đã rút khỏi thị trấn Soledar ở phía đông sau thời gian giao tranh quyết liệt với lực lượng Nga. Trong tuyên bố mới nhất được Sky News đăng tải hôm 18 tháng 1, Bộ Quốc phòng Anh cho biết vào cuối ngày 16 tháng 1, các lực lượng Ukraine có khả năng đã rút khỏi khu vực Soledar. Quân đội Nga và lực lượng ủy nhiệm thuộc tập đoàn Wagner đang kiểm soát nơi này. Phía Anh Quốc nói thêm rằng lực lượng Ukraine có khả năng đã thiết lập các tuyến phòng thủ mới ở phía Tây. Theo báo cáo, cuộc tiến công của Nga vào Soledar chủ yếu do lực lượng Wagner tiến hành. Đây được xem là chiến dịch hỗ trợ, tạo bàn đạp cho nỗ lực bao vây khu vực Bakhmut, nơi được ví là tử địa mà quân đội Nga, Ukraine sa lầy và chịu nhiều tổn thất. Lực lượng hai nước đã chiến đấu ở thị trấn khai thác muối Soledar trong nhiều tuần. Tuần trước, chính quyền do Nga bổ nhiệm của Donetsk cho biết họ đang kiểm soát Soledar. Tuy nhiên, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky sau đó nói rằng cuộc chiến giành Soledar và các thị trấn, thành phố phía đông khác vẫn đang tiếp diễn. Cũng ở mặt trận phía đông Ukraine, phe ly khai thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk cho biết tổng cộng có 28 quả đạn 155mm tiêu chuẩn NATO đã được pháo binh Ukraine bắn vào các khu vực đông dân cư ở Donetsk. Theo TASS dẫn lời phe ly khai thân Nga cho biết, cuộc pháo kích xảy ra vào chiều tối, nhắm vào 3 khu vực đông dân cư của Cộng hòa Nhân dân Donetsk, trong đó có tổng cộng 14 quả đạn pháo 155mm được bắn về phía Donetsk, 8 quả về phía Zestevo và 6 quả về phía Patilei Monovka. Đơn vị phòng thủ của Cộng hòa Nhân dân Donetsk báo cáo có một người dân đã thiệt mạng do cuộc pháo kích của Ukraine vào khu dân cư Blagodanoi trước đó một ngày. Thưa quý vị, Đại tướng Valery Zaluzhny, Tổng tham mưu trưởng quân đội Ukraine, đã vạch ra nhu cầu cấp bách của lực lượng vũ trang nước này trong cuộc gặp đầu tiên với Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, tướng Mark Milley ở Ba Lan vào hôm 17 tháng 1, theo Reuters đưa tin. Reuters cho biết Ukraine đang thúc đẩy nỗ lực đảm bảo nhận được xe tăng chiến đấu hiện đại từ các nước phương Tây. Kiev kỳ vọng những khí tài này có thể giúp quân đội đánh bật lực lượng Nga khỏi lãnh thổ của mình. Tướng Valery Zaluzhny đã viết trên Telegram nội dung: "Tôi đã vạch ra những nhu cầu cấp thiết của lực lượng vũ trang Ukraine. Nếu được đáp ứng, chúng sẽ thúc đẩy Kiev giành được chiến thắng." Trong một cuộc phỏng vấn với tờ Economist hồi tháng 12 năm ngoái, ông Zaluzhny đã nói rằng quân đội Ukraine cần 300 xe tăng, 600 đến 700 xe chiến đấu bộ binh và 500 khẩu pháo để đẩy lùi quân Nga. Ông nói Ukraine biết rằng chúng tôi có thể đánh bại kẻ thù này, nhưng chúng tôi cần nguồn lực. Cho đến nay, Mỹ vẫn là bên cung cấp hỗ trợ quân sự lớn nhất cho Ukraine. Các đồng minh phương Tây dự kiến gặp nhau tại một căn cứ không quân của Mỹ ở Đức vào hôm 20 tháng 1 để đưa ra cam kết viện trợ mới cho Kiev, tập trung vào đề xuất cấp xe tăng chiến đấu hiện đại. Xe tăng Leopard do Đức sản xuất được quân đội khắp châu Âu sử dụng đang được xem là lựa chọn khả dĩ nhất để gửi cho Ukraine với số lượng lớn. Tuy nhiên, điều này sẽ bất thành nếu không có sự chấp thuận của Berlin. Trong tuyên bố trên Telegram, ông Zaluzhny cũng đã gửi lời cảm ơn ông Milley vì sự hỗ trợ và giúp đỡ không ngừng của Mỹ cũng như các đồng minh dành cho Ukraine.
Theo TASS đưa tin hôm 18 tháng 1, thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre đã khẳng định trước báo giới rằng chính phủ Mỹ sẽ tiếp tục cung cấp cho Ukraine các hệ thống phòng không. Cụ thể, bà Jean-Pierre nói rằng Hoa Kỳ sẽ tiếp tục cung cấp cho Ukraine những gì họ cần để tự vệ. Điều này vô cùng quan trọng. Đó là lời hứa mà Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đưa ra với người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky. Nguồn hỗ trợ sẽ bao gồm cả hệ thống phòng không. Chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực để buộc lực lượng Nga phải chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Bên cạnh Mỹ, đồng minh Nhật Bản cũng được cho là sẽ sát cánh với Ukraine. Sky News đưa tin, điều phối viên khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Nhà Trắng, ông Kurt Campbell cho biết Nhật Bản có kế hoạch triển khai hỗ trợ cho Ukraine vào thời điểm thích hợp. Ông nói thêm rằng Tokyo tham gia sâu sắc vào các vấn đề ở Ukraine. Vào tháng 12, chính phủ Nhật Bản đã kịch liệt lên án các hành động của Nga ở nước láng giềng. Tokyo cho rằng Moscow đã vi phạm nghiêm trọng luật nhân đạo quốc tế và phạm tội ác chiến tranh. Sky News đưa tin hôm 18 tháng 1, Ngoại trưởng Anh James Cleverly cho biết NATO đang tăng cường cung cấp vũ khí cho Ukraine để thể hiện quyết tâm chứng kiến quốc gia Đông Âu này giành chiến thắng trong cuộc chiến với Nga. Ông nói thêm rằng Moscow nên kết thúc cuộc xung đột ngay lập tức và thiết lập các cuộc đàm phán trên tinh thần thiện chí. Phát biểu tại diễn đàn do Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế ở Washington tổ chức, ông Cleverly nói, thông điệp mà chúng tôi đang gửi tới Tổng thống Vladimir Putin và cả bất kỳ ai quan tâm theo dõi tình hình xung đột Đông Âu là chúng tôi đã cam kết hỗ trợ người Ukraine cho đến khi họ chiến thắng. Ông Cleverly đã có cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken và các quan chức hàng đầu khác về việc tăng cường hỗ trợ cho Ukraine. Sau đó, Ngoại trưởng Anh sẽ tới Canada để thảo luận về vấn đề tương tự. Vị Bộ trưởng Anh nhận định bây giờ là thời điểm để đẩy mạnh viện trợ quân sự cho Ukraine vì các lực lượng Nga đang đi chân trần tham chiến. Kiev cần có khả năng mạnh mẽ để đẩy lùi lực lượng của Moscow ở phía đông và phía nam. Ông Cleverly nói thêm, điều tốt nhất mà ông Putin có thể làm để bảo toàn tính mạng cho quân đội của mình là thừa nhận rằng phương Tây sẽ gắn bó với người Ukraine cho đến khi họ chiến thắng, từ đó đưa cuộc chiến đến hồi kết và các bên phải ngồi vào bàn đàm phán. Thưa quý vị, thời gian gần đây, các nhà lãnh đạo Nga đã chứng kiến dòng vũ khí hiện đại chảy vào Ukraine. Họ cáo buộc các đối tác phương Tây của Kiev đang tiến hành một cuộc chiến ủy nhiệm. Nga nói rằng sự can thiệp quá lớn trên buộc nước này phải thực hiện những thay đổi lớn trong quân đội của mình. Đó là gì? Mời quý vị tiếp tục theo dõi. Theo NHK đưa tin hôm 18 tháng 1, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã nói với các chỉ huy rằng họ cần tăng cường lực lượng hải quân, hàng không vũ trụ và lực lượng tên lửa chiến lược. Trong đó, cho tới năm 2026, Moscow sẽ tuyển thêm binh sĩ để mở rộng quân số lên 1,5 triệu. Ông Shoigu nói, chỉ bằng cách củng cố các cấu trúc chính của lực lượng vũ trang mới có thể đảm bảo an ninh quân sự của đất nước và bảo vệ các lãnh thổ mới. Thông điệp trên được vị Bộ trưởng đưa ra giữa bối cảnh ông đối mặt với những lời chỉ trích trong nước vì những bước lùi của Nga trên mặt trận Ukraine. Dù vậy, ông Shoigu vẫn nhấn mạnh Nga vẫn ưu tiên thúc đẩy chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng cho đến khi hoàn thành. Các nhà lãnh đạo Ukraine nói rằng Nga đã phạm tội ác chiến tranh, viện dẫn cuộc tấn công bằng tên lửa hôm 14 tháng 1 vào một tòa nhà chung cư ở phía đông thành phố Dnipro. Số thương vong đã lên đến 45, 20 người mất tích. Công tác tìm kiếm đã dừng lại vào ngày 17 tháng 1. Đây được xem là cuộc tấn công khốc liệt nhất, gây ra tổn thất khủng khiếp cho dân thường nhất trong suốt gần một năm xung đột nổ ra. Trong cuộc phỏng vấn với Nhật báo chính phủ Nga Rossiyskaya Gazeta hôm 17 tháng 1, đại sứ Nga tại Đức Sergei Nechayev cho biết Berlin bị hạn chế trong khả năng gửi vũ khí và các thiết bị quân sự khác cho Ukraine. Tại sao như vậy? Ông Sergei Nechayev nói, ngày nay trên lý thuyết, Đức dự kiến cung cấp cho chính phủ Ukraine càng nhiều viện trợ càng tốt. Mục tiêu là thúc đẩy Kiev giành được chiến thắng trên mặt trận. Tuy nhiên, nguồn lực sẵn có của Đức là có hạn. Vị đại sứ nhấn mạnh, thực tế, Đức cho rằng vũ khí hạng nặng, đặc biệt là vũ khí tấn công, chỉ nên được chuyển đến Ukraine khi có sự đồng lòng từ các đồng minh khác và việc hỗ trợ vũ khí cho Kiev đang có tác động tiêu cực đến tình hình kinh tế và xã hội của Berlin. Ông diễn giải thêm, người dân không mấy hào hứng với việc tăng giá nhiên liệu, lạm phát gia tăng và thu nhập giảm, trong khi chính phủ lại muốn ủng hộ vô hạn cho Ukraine. Quan điểm phổ biến của những người Đức bình thường hoàn toàn khác với quan điểm của giới tinh hoa chính trị. Rất nhiều người không muốn đối đầu với Nga.
Ông Nechayev lưu ý rằng sự bất mãn đang ngày càng tăng ở Đức khi chính phủ đối mặt áp lực chuyển giao xe tăng chiến đấu chủ lực Leopard 2 cho Ukraine. Hiện Berlin đã tuyên bố cấp xe bọc thép Marder và hệ thống tên lửa Patriot cho Kiev. Vị đại sứ Nga nói Moscow xem bước đi này là không thể chấp nhận được. Đây là một điều đáng lên án. Trong khi đó, TASS đưa tin ngày 18 tháng 1, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte nói rằng phương Tây cuối cùng sẽ phải khôi phục quan hệ với Nga với những điều kiện nhất định. Trong một sự kiện của Hội đồng Đại Tây Dương có trụ sở tại Washington, ông Rutte nói chỉ có một người và chính phủ người đó có thể quyết định khi nào các cuộc đàm phán hòa bình bắt đầu, đó là Tổng thống Ukraine. Và tất nhiên, chính phủ và người dân Ukraine. Thủ tướng Hà Lan cũng nhấn mạnh rằng, tất nhiên Nga sẽ không biến mất. Moscow ở đó và vẫn chiếm một phần lớn lãnh thổ của châu Âu và cả châu Á. Đó là quốc gia lớn nhất thế giới. Ông tiếp tục, nếu có một cuộc đàm phán hòa bình và thành công, phương Tây sẽ cố gắng gắn kết quan hệ với Nga bằng một cách nào đó. Thưa quý vị, quan hệ giữa Ukraine và Belarus, một đồng minh thân thiết của Nga, cũng đang gặp nhiều sóng gió. Đại sứ quán Ukraine tại Minsk đã gửi công hàm phản đối tới Bộ Ngoại giao nước sở tại sau khi truyền hình Belarus đưa tin về việc các nhà ngoại giao Ukraine tuyển dụng lính đánh thuê. Thông tin trên do TASS dẫn lời đại sứ Ukraine Igor Kizim cho biết hôm 18 tháng 1. Theo nhà ngoại giao Ukraine, chương trình được phát trên kênh truyền hình Belarus 1 vào ngày 16 tháng 1 đã cáo buộc các đại sứ quán Ukraine trên thế giới là một trung tâm tuyển dụng lính đánh thuê. Cơ quan ở Belarus không phải ngoại lệ. Được biết, trong chương trình nói trên, kênh truyền hình Belarus đã chiếu hình ảnh của ông Georgy Zarakishvili, quốc tịch Georgia, người được cho là đang chuẩn bị đến Ukraine chiến đấu, thông qua sự móc nối của Đại sứ quán Ukraine ở Belarus. Kênh cũng đưa tin rằng lực lượng đặc nhiệm của Belarus đã giam giữ ông Zarakishvili. Trong thông tin được đăng tải trên Facebook, ông Igor Kizim cho biết Đại sứ quán Ukraine đã gửi thông điệp phản đối đến Bộ Ngoại giao Belarus. Theo ông Kizim, video mà truyền hình Belarus đăng tải là một sự dối trá và thao túng tâm lý. Theo Sky News hôm 18 tháng 1, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cảnh báo nước này có thể phải cần hạn chế xuất khẩu một số mặt hàng để duy trì nguồn dự trữ lương thực ổn định trong mùa đông. Tuy nhiên, ông không cung cấp bất kỳ chi tiết cụ thể nào liên quan đến kế hoạch trên. Theo Sky News, chưa rõ liệu ông Putin có ám chỉ rằng Nga có thể hạn chế xuất khẩu các mặt hàng thực phẩm chính như ngũ cốc hay không. Trước đó, Moscow đã cắt nguồn cung khí đốt cho một số quốc gia mà họ coi là không thân thiện. Trong bài phát biểu trên truyền hình, ông Putin cho biết ngành nông nghiệp đã đóng góp đáng kể vào khả năng phục hồi của nền kinh tế Nga. Ông chủ Điện Kremlin nói thêm, tất nhiên chúng ta phải tạo điều kiện để ngành nông nghiệp phát triển và đạt được thành quả trong năm 2023, nhất là trong lĩnh vực chế biến, chăn nuôi. Tuy nhiên, cũng không thể để mọi thứ đều bị đẩy ra nước ngoài. Ông Putin cũng cho rằng không ai có thể dự đoán chính xác sản lượng nông nghiệp của Nga trong năm 2023 do thời tiết ở châu Âu đang ấm áp bất thường và tình trạng sương giá đang xảy ra ở Trung Á. Đó là lý do tại sao Nga thực sự cần nguồn dự trữ ổn định, vị Tổng thống nói. Hôm 17 tháng 1, Thủ tướng Đức Olaf Scholz bày tỏ ông tin rằng nền kinh tế lớn nhất châu Âu sẽ không rơi vào suy thoái, mặc dù giá năng lượng và lương thực vẫn đang tăng vọt do cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine, theo Reuters cho biết. Theo Reuters, dữ liệu sản lượng kinh tế của Đức đã chững lại trong quý cuối cùng của năm 2022, nhưng đã tăng 1,9% trong cả năm, cao hơn một chút so với kỳ vọng. Trong cuộc phỏng vấn với Bloomberg TV, ông Scholz nói, tôi hoàn toàn tin rằng điều này sẽ không xảy ra khi chúng ta rơi vào suy thoái. Đức đã cho thấy chúng tôi có thể phản ứng với một tình huống rất khó khăn. Thủ tướng Đức cũng cho biết ông lạc quan rằng Berlin có thể đạt được thỏa thuận với Washington để tránh một cuộc chiến thương mại do các khoản trợ cấp của Hoa Kỳ cho doanh nghiệp trong nước. Ông Scholz nói, chúng tôi đang thảo luận với chính phủ và tất cả chính trị gia Hoa Kỳ rằng họ không nên đưa ra các chính sách chống lại đối tác châu Âu và tôi khá lạc quan rằng chúng tôi sẽ đạt được thỏa thuận trong lĩnh vực này. Tại Pháp, hôm 17 tháng 1, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Clement Beaune đã trấn an người dân rằng có đủ nguồn cung xăng dầu trong nước giữa bối cảnh một cuộc đình công ở quy mô toàn quốc có thể xảy ra trong tuần này.
Cụ thể, ông Borrell đã phát biểu trước đài truyền hình France 2 TV rằng cho đến ngày 17 tháng 1, xăng vẫn còn trong kho. Trong một sự kiện hiếm có, tất cả công đoàn ở Pháp đã tuyên bố tổ chức ngày đình công trên toàn quốc vào ngày 19 tháng 1. Nhân công trong các lĩnh vực quan trọng như năng lượng, giao thông công cộng, du lịch, hàng không và giáo dục cho biết sẽ tham gia. Tuần trước, công đoàn CGT của Pháp đã kêu gọi đình công trong lĩnh vực lọc dầu, chống lại kế hoạch yêu cầu công dân làm việc lâu hơn trước khi nghỉ hưu. Công đoàn mạng lưới giao thông công cộng ở Paris cho biết họ sẽ làm mọi thứ có thể để ngăn chặn cải cách lương hưu. Thưa quý vị, Quốc vụ Khanh phụ trách Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Anh, bà Annie Marie Trelian đã bày tỏ hy vọng đất nước sẽ tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, hay còn gọi là CPTPP, trong tương lai gần. Chia sẻ với NHK, bà Trelian nói, chúng tôi rất vui về triển vọng trở thành thành viên CPTPP. Tôi hy vọng điều đó sẽ thành hiện thực trong tương lai gần. Quốc vụ Khanh nói rằng khu vực CPTPP là một thị trường thực sự quan trọng để tham gia. Anh Quốc sẽ mang đến nhiều cơ hội thương mại và tất cả đổi mới bên cạnh các cơ hội kinh tế và kỹ thuật số lớn. Bà Trelian nói thêm rằng khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương hoàn toàn quan trọng đối với lợi ích kinh tế của Vương quốc Anh trong tương lai. Bà lưu ý rằng khu vực này chiếm gần 60% thương mại của thế giới. Quốc vụ Khanh của Anh chia sẻ thêm, London muốn hợp tác với các quốc gia tin tưởng vào thương mại tự do và giá trị của nền dân chủ. Bà Trelian cũng đề cập đến việc Anh ký kết thỏa thuận tiếp cận đối ứng với Nhật Bản hồi đầu tháng này. Trong đó, thỏa thuận quy định các thủ tục tổ chức các cuộc tập trận chung và các hoạt động khác giữa lực lượng phòng vệ Nhật Bản và quân đội Anh. Nữ quan chức nói rằng đó là một bước tiến thực sự tốt. Về cuộc chiến ở Ukraine, bà nói Nhật Bản đã có tiếng nói vô cùng mạnh mẽ, đứng vững với tư cách là thành viên của G7 và hơn nữa chống lại cuộc chiến bất hợp pháp của Nga. Bà cho biết đất nước của bà sẽ tiếp tục chống lại sự gây hấn của Nga và nhắc lại ý định của Anh trong việc tăng cường hợp tác an ninh với Nhật Bản. Ở diễn biến khác đáng chú ý, tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ diễn ra hôm 17 tháng 1, Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc cho biết nền kinh tế xã hội chủ nghĩa thị trường của nước này đang mở cửa để thúc đẩy thương mại và sẽ sớm phục hồi sau một năm đầy khó khăn. Thêm vào đó, ông cảnh báo về sự nguy hiểm hiện hữu trên toàn cầu khi thế giới chia thành các khối chính trị và cạnh tranh chiến lược, theo Sputnik News đưa tin. Phát biểu tại Davos, Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc đã nhấn mạnh chúng ta phải từ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh, cố gắng hiểu bản chất của mọi vấn đề, nỗ lực xây dựng cộng đồng phát triển mạnh mẽ trong tương lai, cũng như chung tay ứng phó với những thách thức toàn cầu. Chúng tôi tin rằng tất cả các nước cần phải đồng lòng bảo vệ sự công bằng trong trật tự kinh tế quốc tế. Theo Sputnik News, những bình luận của ông Lưu đã gợi nhắc đến chủ đề của Diễn đàn Kinh tế trong năm 2023, đó là hợp tác trong một thế giới bị chia cắt. Ông cũng nói rõ rằng Trung Quốc phản đối chủ nghĩa đơn phương cũng như các chính sách bảo hộ kinh tế. Thông điệp này được hiểu là một đòn giáng mạnh vào các động thái của Mỹ trong những tháng gần đây nhằm tách các nhà cung cấp vi mạch của mình ra khỏi sợi dây liên kết với Trung Quốc. Được biết, ông Lưu Hạc vốn là một nhà kinh tế học nổi tiếng. Ông dự đoán rằng nền kinh tế Trung Quốc sẽ có cải thiện đáng kể trong năm 2023. Mức tăng trưởng của nước này sẽ trở lại bình thường. Vị Phó Thủ tướng cũng lưu ý, sự phục hồi kinh tế của Trung Quốc đã vượt quá mong đợi khi đất nước chấm dứt chính sách phòng dịch Zero Covid. Ông Lưu Hạc nói, cuộc sống đã trở lại bình thường ở Trung Quốc. Trọng tâm của chúng tôi hiện nay là điều trị cho người già và chúng tôi có đủ nguồn lực để làm điều đó. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. NHK đưa tin hôm 18 tháng 1, lực lượng bảo vệ bờ biển Indonesia đã được các đối tác Nhật Bản đào tạo cách đối phó với các tàu khả nghi. Buổi tập huấn diễn ra tại thủ đô Jakarta. 10 quan chức Indonesia đã tham gia khóa huấn luyện vào hôm 17 tháng 1. Họ đã được hướng dẫn các kỹ thuật khống chế các thuyền viên trên tàu khả nghi từ các quan chức thuộc lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản. Được biết, Indonesia là quốc gia mà lãnh thổ nằm chủ yếu trên các quần đảo. Nước này có chung tuyến đường biển quan trọng qua eo biển Malacca và eo biển Singapore với các quốc gia khác. Khoảng 90% lượng dầu thô mà Nhật Bản nhập khẩu đi qua eo biển này. Indonesia chỉ định vùng biển ở phía nam Biển Đông là vùng đặc quyền kinh tế của mình, trong khi Trung Quốc tuyên bố chủ quyền gần như toàn bộ vùng biển đó. Lực lượng bảo vệ bờ biển Indonesia chỉ có 10 tàu tuần tra. Nước này đang nỗ lực cải thiện khả năng tuần tra trên biển bằng cách đẩy mạnh hợp tác với các quốc gia khác, bao gồm Hoa Kỳ, đất nước đang hỗ trợ tài chính cho Indonesia.
Một quan chức lực lượng bảo vệ bờ biển Indonesia cho biết tội phạm có thể hoạt động ở nhiều nơi trên Đại Tây Dương rộng lớn, nên lực lượng này muốn có khả năng sẵn sàng đối phó với mọi tình huống. Ishizuka Aikuko, thành viên lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản bày tỏ, cô hy vọng quan hệ giữa Nhật Bản và Indonesia sẽ sâu sắc hơn nữa và đóng góp vào nỗ lực hiện thực hóa một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở dựa trên luật pháp. Liên quan đến nỗ lực giã băng quan hệ giữa Nhật-Hàn, NHK đưa tin Nhật Bản đã nêu yêu cầu kế hoạch của chính phủ Hàn Quốc nhằm giải quyết vấn đề lao động thời chiến giữa hai nước phải bao gồm một đảm bảo rằng Seoul sẽ không yêu cầu các công ty Nhật Bản bồi thường thêm cho các nạn nhân. Được biết vào năm 2018, Tòa án tối cao Hàn Quốc đã ra lệnh cho các công ty Nhật Bản bồi thường cho những người nói rằng họ hoặc người thân của họ bị buộc phải làm việc cho các công ty của Tokyo trong Thế chiến thứ hai. Tuần trước, Hàn Quốc đã tiết lộ kế hoạch sử dụng quỹ trực thuộc chính phủ để thanh toán cho các nguyên đơn thay cho các công ty Nhật Bản liên quan đến các vụ kiện lao động thời chiến. Kể từ đó, các ngoại trưởng và quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao Nhật Bản và Hàn Quốc đã tổ chức một loạt các cuộc trao đổi. Một quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết đề xuất này chắc chắn đang trong giai đoạn hoàn thiện cuối cùng. Một số quan chức trong chính phủ Nhật Bản nói rằng một thỏa thuận sẽ chỉ khả thi nếu đề xuất này không mâu thuẫn với lập trường của Nhật Bản. Tokyo cho rằng mọi yêu sách đều đã được giải quyết hoàn toàn vào năm 1965 khi Nhật Bản và Hàn Quốc bình thường hóa quan hệ. Tokyo tin rằng dù vậy nước này vẫn cần có sự bảo đảm rằng các công ty Nhật Bản sẽ không bị yêu cầu bồi thường thêm trong tương lai. Liên quan đến căng thẳng giữa Azerbaijan và Armenia, TASS đưa tin hôm 18 tháng 1, Ngoại trưởng Azerbaijan Zuhur Bayramov đã nói rằng các cáo buộc cho rằng Azerbaijan đang phong tỏa hành lang Lachin là vô căn cứ. Trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga, ông Bayramov đã nhấn mạnh những cáo buộc từ Armenia cho rằng phía Azerbaijan phong tỏa đường Lachin để chặn người Armenia sinh sống trên lãnh thổ của Azerbaijan và dẫn đến một cuộc khủng hoảng nhân đạo là vô căn cứ. Ông khẳng định, trên thực tế, hàng chục phương tiện vận tải, xe của lực lượng giữ gìn hòa bình Nga, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế và xe cứu thương của Armenia đang lưu thông qua tuyến đường Lachin hàng ngày. Theo TASS, vào ngày 12 tháng 12 năm 2022, một số công dân Azerbaijan tự xưng là chuyên gia môi trường đã biểu tình chặn lối đi qua hành lang Lachin. Đây là con đường duy nhất nối Armenia và Nagorno-Karabakh với lực lượng giữ gìn hòa bình của Nga được triển khai. Azerbaijan cho biết hành động biểu tình không nhằm chặn bất kỳ con đường nào và các phương tiện dân sự được tự do di chuyển theo cả hai hướng. Armenia lại nói rằng đây là hành động khiêu khích từ phía Azerbaijan, gây ra khủng hoảng nhân đạo. Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan cho biết việc tuyến đường bị chặn đã gây ra tình trạng thiếu lương thực ở Nagorno-Karabakh. Vào ngày 14 tháng 12, Armenia đã yêu cầu Tòa án Nhân quyền châu Âu buộc Azerbaijan chấm dứt phong tỏa hành lang Lachin. Ở diễn biến khác, theo Nikkei Asia, Singapore dự đoán số lượng khách đến nước này sẽ tăng gấp đôi lên 12 đến 14 triệu vào năm 2023 so với năm trước, nhờ đón nhiều chuyến bay và du khách Trung Quốc hơn sau khi dỡ bỏ các quy định phòng dịch nghiêm ngặt. Tuy nhiên, lượng khách quốc tế dự báo sẽ chỉ bằng khoảng 2/3 đến 3/4 so với giai đoạn trước khi đại dịch COVID-19 nổ ra vào năm 2019. Tổng cục Du lịch Singapore STB cho biết, tổng doanh thu du lịch dự kiến sẽ đạt tới 21 tỷ đô la Singapore, khoảng 16 tỷ đô la Mỹ, tăng so với ước tính sơ bộ khoảng 14 tỷ đô la Singapore vào năm 2022. Trợ lý giám đốc điều hành STB Juliana Kuo nói với báo giới hôm 17 tháng 1, chúng tôi đã sẵn sàng đón lượng lớn khách Trung Quốc quay trở lại khi nước này thông báo về các biện pháp nới lỏng. Singapore đã trở thành một trong những quốc gia đầu tiên ở châu Á dỡ bỏ các hạn chế phòng chống COVID-19 vào năm ngoái. Không giống như Nhật Bản và Hàn Quốc, Singapore không siết chặt các biện pháp phòng dịch với du khách Trung Quốc sau khi nước này mở cửa biên giới vào ngày 8 tháng 1. Giám đốc điều hành STB Keitan cho biết du khách Trung Quốc đến Singapore năm nay dự kiến sẽ đạt từ 30 đến 60% so với mức năm 2019, khi đón 3,6 triệu lượt khách đến từ quốc gia này. Đây là con số lớn nhất trên thị trường. Trừ những trường hợp bất ngờ, STB cho biết họ dự đoán tổng lượng khách quốc tế sẽ phục hồi về mức trước đại dịch vào năm 2024. Những con số mạnh mẽ hơn được đưa ra sau khi lượng du khách đến Singapore đạt 6,3 triệu vào năm 2022, vượt quá dự báo trước đó của cơ quan là từ 4 triệu đến 6 triệu. Con số này vẫn bằng 1/3 so với mức trước đại dịch vào năm 2019.
Nhìn chung, ông Tan lưu ý rằng có nhu cầu rất mạnh tại các thị trường trọng điểm du lịch Singapore. Tuy nhiên, các yếu tố từ phía cung đáng chú ý là khả năng tổ chức các chuyến bay quốc tế có thể làm giảm sự phục hồi của ngành du lịch nước này. STB cho biết, tính đến tháng 1, các chuyến bay nối giữa Singapore và Trung Quốc chưa đến 10% so với mức trước đại dịch. Tại thời điểm này, chúng tôi lạc quan một cách thận trọng rằng các yếu tố về nguồn cung sẽ đạt đến một mức độ bình thường nào đó vào cuối năm 2023, ông Tan nói thêm. STB cho biết sẽ tiếp tục hợp tác với ngành du lịch để tăng cường tuyển dụng nhằm đáp ứng nhu cầu cao hơn. Cũng theo cơ quan này, tính đến tháng 9, Singapore có tổng cộng 65.000 lao động trong lĩnh vực du lịch, bằng khoảng 78% so với mức của năm 2019, do nhiều lao động đã rời đi trong đại dịch. Hôm 18 tháng 1, Reuters đăng tải một video cho thấy một chiếc ô tô mắc kẹt trên tuyến đường ngập nước ở miền Nam bang California, Mỹ. Hồi đầu tuần này, khu vực đã hứng chịu một đợt lũ lớn sau trận bão mạnh. Tổng thống Joe Biden sẽ đến bang California vào cuối tuần này để thăm người dân trong khu vực bị ảnh hưởng, đồng thời thúc đẩy việc triển khai nguồn viện trợ liên bang bổ sung cần thiết. Theo báo cáo của các cơ quan chức năng, một chuỗi các cơn bão đã quét qua khu vực, gây ra lũ lụt, khiến ít nhất 20 người thiệt mạng. Mặc dù gây thiệt hại nhưng các cơn bão được xem như nhân tố giúp giảm tình trạng hạn hán kỷ lục ghi nhận trong khu vực. Nhờ đợt bão mà phần lớn diện tích bang California đã đón lượng mưa nhiều hơn mức trung bình hàng năm. Reuters đưa tin tập đoàn Microsoft có kế hoạch cắt giảm hàng ngàn việc làm thuộc bộ phận nhân sự và kỹ thuật. Thông tin trên nối tiếp hàng loạt động thái cắt giảm nhân sự của các ông lớn trong lĩnh vực công nghệ của Hoa Kỳ, nhất là giữa bối cảnh triển vọng kinh tế toàn cầu xấu đi. Trước đó, Amazon và Meta đã đưa ra các tuyên bố tương tự. Sky News trích lời các nguồn tin cho biết Microsoft có kế hoạch cắt giảm khoảng 5% lực lượng lao động, tương đương khoảng 11.000 vị trí. Một số nhân viên kỹ thuật và nhân viên tuyển dụng có nguy cơ phải thôi việc. Theo Reuters, Microsoft đang chịu áp lực phải duy trì tốc độ tăng trưởng trong mảng kinh doanh điện toán đám mây Azure của mình, nhất là trong giai đoạn thị trường máy tính cá nhân đang dần suy thoái, ảnh hưởng đến doanh số bán thiết bị và hệ điều hành Windows. Gã khổng lồ công nghệ đã từ chối bình luận về các báo cáo liên quan đến việc cắt giảm việc làm. Các nhà phân tích cho rằng các đợt sa thải cho thấy lĩnh vực công nghệ đang gặp khó khăn do nhu cầu chậm lại và các đơn vị sẽ tiếp tục cắt giảm việc làm trong thời gian tới. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.